Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với tạp chí du lịch ẩm thực Tây Ninh Mê Say kỳ này. Tuấn Nga đang có mặt tại ấp Lộc Du, thị trấn Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh. Nơi đây 200 năm qua, bánh tráng phơi sương đã hình thành nên một làng nghề, một vương quốc của một món ẩm thực đặc sắc mà Tuấn Nga sẽ cùng tìm hiểu ngay sau đây. Dạ em chào anh ạ. Em là Tuấn Nga. Không biết là anh tên gì vậy anh? Tiền. Dạ anh Tiền. Tiền lắm chú. Dạ. Bánh thì nó cũng sắp sửa khô rồi. Dạ. Mình lên cho nó bánh nó khô. Dạ. Bình thường là mình phơi những cái bánh tráng này trong bao lâu? Nấu phơi từ cũng 2 tiếng đồng hồ. Tầm 2 tiếng đồng hồ đã khô rồi. Đã khô. Dạ. Ngày hôm nay em không thấy nắng nhiều lắm, không biết là mình phơi gì nó có hiệu quả không anh? Trời mát gió bánh bánh ngon chứ nó dịu nữa, nó dịu hơn trời nắng. Đã hơn nửa thế kỷ nay, lò bánh tráng của bà Hai Nghiệp tại làng bánh tráng Lộc Du, Trảng Bàng luôn đỏ lửa từ sáng sớm. Trừ những ngày mưa bão, những chiếc bánh tráng phơi sương Trảng Bàng bắt đầu một vòng đời của mình từ những lò bánh mộc mạc dân dã như thế này. Những hạt gạo dẻo thơm bên bờ sông Vàm Cỏ Đông bắt đầu hành trình hóa thân để trở thành những dòng suối bột trắng tinh. Theo kinh nghiệm của bà con làng nghề, muốn làm ra một cái bánh tráng thơm ngon phải dùng gạo mùa và phải là gạo nàng miên, không được pha trộn với bất cứ loại gạo nào khác. Gạo được vo sạch, ngâm kỹ và thay nước liên tục trong 2 ngày, xong đem xay nhuyễn. Chiếc cối xay bột thủ công ngày nào của ông Hai đã được thay đổi bằng chiếc cối xay máy khá bề thế, khiến chẳng mấy chốc những hạt gạo ngâm biến thành những dòng sữa bột trắng tinh. Để giữ gìn tổ nghiệp, sau bao năm vất vả bên lò tráng bánh, giờ đây bà Hai đã nhường lò tráng bánh lại cho cô con dâu. Bánh tráng phơi sương Trảng Bàng có một đặc điểm mà không một loại bánh tráng nào có được, đó là chúng được tráng đến 2 lớp và phải thật đều. Chính vì điều đó mà chúng có thể đi trọn vòng đời của mình với các khâu chế biến ngoạn mục khác nữa. Gắn bó gần cả đời với những chiếc bánh, bà Hai không khỏi nhớ nghề. Và sẵn có dịp khách về làng nghề quay phim, bà vui vẻ nhận lời trò chuyện và hướng dẫn cho người dẫn chương trình cách tráng bánh. Hiện tại thì Tuấn Nga đang rất là háo hức và muốn bắt tay vào ngay cái công việc đổ bánh. Dạ. Nhớ ra đi múc bột đổ lên. Sau một quá trình làm vài cái bánh thì Tuấn Nga mới biết được là cái công việc này nó khó khăn như thế nào, đòi hỏi cái công sức và cái sự tỉ mỉ khéo léo như thế nào. Thường thì các lò bánh tráng ở vương quốc bánh tráng phơi sương Trảng Bàng đều là cơ sở gia đình. Tất cả các thành viên trong nhà đều góp công sản xuất. Khâu phơi bánh dành cho những người đàn ông trong nhà, và đây vừa là nhân công phơi bánh, vừa là chuyên gia dự báo thời tiết, nắng mưa. Bởi nếu họ dự đoán sai, mẻ bánh gặp mưa sẽ nằm mê, không khô và đành phải đổ bỏ. Nhìn những chiếc vỉ tre đơn sơ mộc mạc chỉ đủ để phơi chừng hơn chục bánh, ta cũng đã thấy riêng công đoạn phơi cũng chẳng phải là một công việc nhàn hạ. Sau lần được định hình nơi lò bánh, chiếc bánh tráng tiếp tục được trui ràng qua lửa đỏ ở khâu nướng bánh. Có vẻ như lần này chiếc bánh tráng Trảng Bàng gần giống như chiếc bánh đa miền Trung.
Đây là khâu chế biến có tính nghệ thuật nhất của việc làm bánh tráng phơi sương. Hai cây vỉ sắt để nâng và những động tác trở bánh điệu nghệ chẳng khác nào một điệu múa để giúp cho chiếc bánh chín đều, trắng phồng lên trông thật ngon mắt. Quý vị và các bạn thân mến, để có được một miếng bánh tráng trắng tinh tươm và ngon lành như thế này thì một người thợ phải trải qua rất là nhiều công đoạn kỳ công. Mấy cái bánh kia là người ta có một lớp à. Dạ. Còn bánh này nó tới 2 lớp lận. Thành ra phải nướng chứ bánh này không có ăn sống. Cứ lửa hừng vậy á, bánh mà lò nào tráng ngon á thì nướng xốp ngon à. Cô cho con nướng thử được không cô? Được. Dạ. Đó, dòm Đây. nha, dòm cái nữa đi. Dạ. Bây giờ là mình phải có cái kỹ thuật gì lật qua lật lại không cô? Lại coi chừng khét. Quý vị và các bạn thân mến, hiện tại là trên tay Tuấn Nga đang là hai cái dụng cụ nướng rất là lạ và đây là lần đầu tiên mình cầm hai cái này luôn. Mình lật qua lật lại gì hả cô? Một ngày trong vòng đời hình thành chiếc bánh tráng phơi sương kết thúc vào độ hoàng hôn. Khi những giọt sương bắt đầu hình thành trên đầu cây, ngọn cỏ là lúc các nhân công phơi sương trải bánh ra đón lấy. Thường gọi là bánh tráng phơi sương, nhưng người Trảng Bàng còn có một cái tên gọi khác là bánh tráng thả sương. Những giọt sương tinh túy đất trời thấm vào từng chiếc bánh khiến chúng trở nên dịu dàng, mềm mại. Không phải bánh tráng mềm, cũng không phải như bánh đa, mà là sự hòa hợp của hai loại bánh này nên khiến chúng vừa dẻo, vừa thơm, vừa mặn mòi. Chiếc bánh tráng phơi sương như một cô thôn nữ thương khó, phải trải qua một nắng hai sương mới có thể duyên dáng nằm trên bàn ăn của món ẩm thực bánh tráng phơi sương Trảng Bàng lừng danh. Thưa quý vị và các bạn, giờ đây thì miếng bánh tráng Trảng Bàng sẽ bước sang một khúc biến tấu mới mà người dân ở đây gọi với một cái tên rất là thi vị, đó chính là thả sương. Thông thường là mình phơi bánh tráng này cô, là mình phơi thời điểm nào trong ngày cô? Từ 6 giờ chiều. Ví dụ mà có sương là khoảng 15 phút đem vô. Phơi sương xong mình làm thành phẩm bỏ mối cho mấy quán bánh canh để khách cuốn thịt luộc. Dạ. Với nhiều khi mấy cái đoàn mà ta đi tham quan á, Dạ. ta rất thích nên mua nhiều khi 50 sắp, 100 sắp nguyên đoàn ta dặn trước, nhất là mùa tháng Giêng là đi Lại Bà. Dạ. Đắt dữ lắm. Là những cái mùa mưa, mùa gió thì không biết là mình phơi như thế này có gặp nhiều khó khăn không cô? Trời mưa thì không phơi được. Dạ. Thì cái bánh này mà có hạt mưa mà dính vô rồi nó dính lại gỡ không ra. Là phải bỏ hết, nó rã hết, nó không có độ dẻo như vậy. Thì Nói sao ngay cô? có nhỏ cháu nó mấy người mà đây ta coi trời hay lắm. Nhưng con thấy bình thường đen chứ trời trong mà có sao là không sao. Còn con thấy mấy này mà trời nó đỏ, có quần đỏ là Dạ. nó biết mưa tới là nó gom hết, ít khi nào bị bánh ướt lắm. Cái hồi mà mình đắt thì mình tích lũy, cái hồi mà mình thất thu thì mình đắp qua. Kinh tế gia đình thì cũng rất ổn, nếu mình chịu lao động, mình siêng năng là mình sống khỏe. Với người ta đem đi nước ngoài, thí dụ như nước ngoài cho 50 kg, người ta đem đi đủ 50 kg đi. Dạ. Mình bán đắt thu nhập nhiều thì mình vui.
vào Vương quốc bánh tráng phơi sương Lộc Du, Trảng Bàng, chúng tôi mới thực sự đồng cảm với những quyết định tôn vinh nghề làm bánh tráng phơi sương là di sản văn hóa phi vật thể. Vâng, tất cả các công đoạn đều thật công phu, độc đáo, tất cả đều là sự hòa quyện của các yếu tố âm dương ngũ hành, của tinh khí đất trời. Tại sao người Trảng Bàng lại nghĩ ra cách chế biến một loại bánh tráng cầu kỳ và công phu như vậy? Lời giải đáp cho điều này có lẽ bởi khí chất nghệ nhân, nghệ thuật và sự cầu kỳ của người dân Trảng Bàng trong văn hóa ẩm thực và cả trong sinh hoạt ăn uống thường nhật.